Âm ni của xe Mazda 3 2021 đến 2024 thì dòng này là nó bị nước vào các bạn ạ, bị nước vào. Đấy, là đa bị chết thì cái này được gửi từ Nam Định lên. Đấy, các bạn có nhu cầu sửa chữa hoặc là mua âm ni hào xe hàng bái thì các bạn có thể liên hệ qua Phụng nhé. Phụng sẽ xử lý lối lo âu này cho các bạn ạ. Đó. Bạn đó, đây là nguyên nhân đầu bị nước vào, các bạn bóc hết mạch này, gì xét hết rồi này. Đó. Bây giờ Phụng sẽ tiến hành sửa chữa nhé. Thì các bạn mà có âm ni mà bị ngập nước không ra tiếng ấy, thì các bạn có thể mang qua Phụng nhé. Đó, để Phụng chuyên sửa những các dòng âm ni mà bị ngập nước này. Đó. Mà có lời khuyên về tới các bạn nhé. Mà khi các bạn mà bị nước ngập ấy, nước vào ấy, thì các bạn nên đi sửa ngay nhé. Đó, nên đi sửa ngay. Đây, cái này nằm dưới gầm ghế các bạn nhé. Đây các bạn nhé, cắm vào này. Đó, như vậy là Phụng là siêu ok nha các bạn nhé. Đó, cắm vào này. Rồi các bạn đếm chuột này, nó hát này.